cứu vật thì con vật nó trả ơn. Mà cứu nhân á thì thường là nhân nó báo oán không à. Là bởi vì trong cái báo oán đó, thứ nhất là bản chất của con người là thường vong ơn. Cho nên huynh đệ mình đi thập tự, rồi đi cúng chùa, rồi đi làm phúc, làm cầu, làm đường, làm nhà, những cái này ngó vậy đó mà là dễ làm. Nhưng mà cái mình làm xong mình buông đi, đừng có nhớ cái ơn đó, đừng có kể lệ cho người khác, và đừng có mong, nhất là đừng có mong người ta ghi ơn mình. Mai mốt ra đường có đôi khi người ta nhìn mình á, cái người ta là ngó lơ luôn. Nếu như mình sạc nghiệp, mình còn tiền còn bạc á, người ta chào mình hết tiền hết bạc, hết nhanh hết vọng, người ta quay lưng mình. Và nếu như mình mà còn thổn thức những điều đó đó, thì những cái việc làm năm xưa của mình nó trở thành một cái mũi kim, nó đâm ngược lại chính mình khổ lắm. Cho nên cho đi là cho luôn.